Covid-19 hôm nay, 45 tỉnh thành có ca mắc mới, thành phố Hồ Chí Minh xuống dưới 1.000 ca. Ngày 18 tháng 10, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 3.159 ca mắc mới Covid-19 tại 45 tỉnh thành. Số ca tử vong tiếp tục được kéo thấp, trong ngày, cả nước cũng tiêm được hơn 1,3 triệu liều vaccine. Tính từ 17 giờ ngày 17 tháng 10 đến 17 giờ ngày 18 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 3.168 ca nhiễm mới. Trong đó 9 ca nhập cảnh và 3.159 ca ghi nhận trong nước, giảm 16 ca so với ngày trước đó tại 45 tỉnh, thành phố. Có 1.261 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 968, Bình Dương, 439, Đồng Nai, 393, Sóc Trăng, 174, An Giang, 109, Kiên Giang, 99, Tiền Giang, 94, Cà Mau, 77, Long An, 68, Đồng Tháp, 61, Phú Thọ, 58, Bạc Liêu, 48, Đắk Lắk, 46, Quảng Nam, 45, Thanh Hóa, 42, Gia Lai, 40, Trà Vinh, 33, Khánh Hòa, 31, Hậu Giang, 28, Bình Thuận, 28, Cần Thơ, 27, Nghệ An, 25, Nam Định, 22, Kon Tum, 20, Hà Nam, 20, Quảng Ngãi, 19, Tây Ninh, 18, Bình Định, 15, Quảng Bình, 15, Vĩnh Long, 14, Thừa Thiên Huế, 12, Bến Tre, 9, Bình Phước, 9, Bà Rịa, Vũng Tàu, 8, Quảng Trị, 8, Phú Yên, 6, Ninh Thuận, 6, Tuyên Quang, 6, Hà Nội, 6, Đắk Nông, 4, Bắc Ninh, 4, Thái Bình, 3, Ninh Bình, 1, Hà Giang, 1. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 867.221 ca nhiễm, đứng thứ 40 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 154 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 8.807 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 862.531 ca, trong đó có 790.163 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 2 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước, Bắc Kạn, Hòa Bình. Có 16 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Hà Giang, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, Kon Tum, Hưng Yên, Điện Biên, Thái Nguyên. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: thành phố Hồ Chí Minh 418.692, Bình Dương 225.853, Đồng Nai 59.015, Long An 33.806, Tiền Giang 15.105. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.136 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 792.980 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.543 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.358, thở oxy dòng cao HFNC 509, thở máy không xâm lấn 121, thở máy xâm lấn 534, ECMO 21. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 75 ca tử vong. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 51, Bình Dương 14, Đồng Nai 3, Sóc Trăng 1, Lâm Đồng 1, Cà Mau 1, Đà Nẵng 1, Tây Ninh 1, Tiền Giang 1, An Giang 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 86 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 21.269 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 29 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 17 tháng 10 có 1.312.650 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 63.434.180 liều, trong đó tiêm một mũi là 45.281.937 liều, tiêm mũi 2 là 18.152.243 liều. Liên quan đến các chùm ca Covid-19 chưa rõ nguồn lây tại Phú Thọ, Bộ Y tế chỉ đạo ngành y tế tỉnh Phú Thọ tiếp tục mở rộng điều tra dịch tễ, truy vết thần tốc, lập danh sách tất cả những người tiếp xúc gần.